Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Kỷ nguyên công nghiệp mới. Chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Ngay bây giờ, mời quý vị cùng điểm qua những thông tin nổi bật. Việt Nam sẵn sàng trở thành trung tâm sản xuất công nghệ mới nhờ chiến lược thu hút FDI thế hệ mới. Làn sóng dịch chuyển đầu tư mở ra cơ hội mới cho ngành công nghiệp hỗ trợ sau sáp nhập. Cần chính sách đầu tư mạnh mẽ làm đòn bẩy để phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ. Kính thưa quý vị, những cuộn thép này, theo kết luận mới nhất của Cơ quan Dịch vụ Biên giới Canada, CBSA, không nằm trong cơ chế độc quyền xuất khẩu. CBSA vừa chính thức bác bỏ cáo buộc của các nhà sản xuất thép Canada liên quan đến ngành thép cán phẳng của Việt Nam. Sau điều tra, CBSA cho biết các bằng chứng về khung pháp lý, chính sách quản lý và quyền sở hữu nhà nước không cho thấy chính phủ Việt Nam quyết định đáng kể giá thép nội địa. Phân tích giá đối với thép cán nóng và cán nguội cũng cho thấy mức giá tương đồng với thị trường cạnh tranh. Trên cơ sở đó, CBSA kết luận không tồn tại độc quyền xuất khẩu trong ngành thép cán phẳng Việt Nam và giá thép vận hành theo cơ chế thị trường. Chính phủ Việt Nam đang triển khai chiến lược thu hút FDI thế hệ mới, tập trung vào công nghệ cao và đổi mới sáng tạo. Theo ông Michael Drion, Tổng Giám đốc Mekong Partner, chiến lược này sẽ giúp Việt Nam tiếp tục củng cố vai trò trong chuỗi cung ứng khu vực và từng bước trở thành trung tâm sản xuất công nghệ mới. Những thế mạnh hiện có trong điện tử và phần cứng tiêu dùng sẽ được mở rộng nhờ sự phát triển của mạng lưới nhà cung ứng, đồng thời các lĩnh vực có giá trị gia tăng cao như bán dẫn, linh kiện xe điện và hạ tầng số sẽ tăng trưởng nếu quy hoạch năng lượng và đất đai được đồng bộ. Theo ông Brion, Việt Nam có tiềm năng trở thành trung tâm công nghệ đa ngành, trong đó yếu tố quyết định không nằm ở ưu đãi mà ở khả năng chuyển hóa vốn đầu tư thành năng lực, kỹ thuật, chất lượng đội ngũ kỹ sư, mức độ nội địa hóa R&D và rút ngắn thời gian đưa sản phẩm ra thị trường. Trong bối cảnh chi phí logistics của Việt Nam vẫn chiếm khoảng từ 16 đến 17% GDP, cao hơn mặt bằng khu vực, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã đề xuất Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét miễn giảm thu phí hạ tầng cảng biển nhằm hỗ trợ doanh nghiệp. Theo đề xuất, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ điều chỉnh phí hạ tầng đối với hàng hóa ra vào cảng Tân Cảng Phú Hữu và SBITC bằng đường bộ, đồng thời miễn thu phí đối với các cảng thuộc Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Giải pháp này được kỳ vọng giúp giảm chi phí logistics, phân bổ lại hàng hóa giữa các cụm cảng và giảm áp lực giao thông đô thị Thành phố Hồ Chí Minh. S&P Global vừa công bố chỉ số PMI ngành sản xuất Việt Nam tháng 12 năm 2025 đạt 53 điểm, cho thấy ngành sản xuất tiếp tục cải thiện dù giảm nhẹ so với mức 53,8 điểm của tháng 11. Việc PMI duy trì trên ngưỡng 50 điểm phản ánh đà mở rộng ổn định của sản lượng đơn hàng mới và việc làm. Năm 2025, sản xuất công nghiệp phục hồi mạnh với chỉ số IIP ước đạt khoảng 9,5%, mức cao nhất kể từ sau dịch Covid-19, tiếp tục đóng vai trò động lực tăng trưởng của nền kinh tế. Dự báo sản lượng công nghiệp Việt Nam sẽ tăng 6,7% trong năm 2026. Để đáp ứng nhu cầu sản xuất, doanh nghiệp đã tăng tuyển dụng tháng thứ 3 liên tiếp với tốc độ khiêm tốn nhưng ổn định. Trong bối cảnh chuỗi cung ứng toàn cầu liên tục tái cấu trúc và cạnh tranh khu vực ngày càng mạnh mẽ, công nghiệp hỗ trợ Việt Nam đứng trước cơ hội lớn từ làn sóng dịch chuyển đầu tư, nhưng đồng thời phải đối mặt với áp lực nâng cấp tiêu chuẩn, giảm chi phí logistics, chuyển đổi xanh và tự động hóa. Cơ hội mở ra khi một số địa phương đã sáp nhập và những hạn chế tồn tại trước đây được kỳ vọng sẽ sớm được giải quyết để thúc đẩy ngành công nghiệp hỗ trợ phát triển. Tính đến ngày 15 tháng 11 năm 2025, cơ cấu nhập khẩu cho thấy nền kinh tế vẫn phụ thuộc lớn vào linh kiện và bán thành phẩm, với nhóm máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện đạt 6,62 tỷ đô la Mỹ, nhóm máy móc, thiết bị, dụng cụ và phụ tùng đạt 2,59 tỷ đô la Mỹ. Điều này phản ánh dư địa rất lớn cho phát triển công nghiệp hỗ trợ trong nước. Tuy nhiên, khả năng tham gia chuỗi cung ứng của doanh nghiệp Việt Nam còn hạn chế do những rào cản về công nghệ, tiêu chuẩn sản xuất và năng lực cạnh tranh.
Để liên kết và công nghiệp hỗ trợ cho các công ty FDI á, điều kiện cần và đủ nó phải thỏa, tức là một cái doanh nghiệp trong nước cũng phải có đảm bảo QCD, tức là cái đảm bảo chất lượng, giá cả và cái tiến độ. Không lý gì mà họ không tham gia cùng với doanh nghiệp trong nước khi mà giá cả, chất lượng nó luôn luôn ủng hộ. Hiện tại tỷ lệ nội địa hóa của Panasonic cũng khá là cao. Tiêu chuẩn của Panasonic cũng không khắt khe hơn bất kỳ một công ty đa quốc gia nào cả. Riêng Panasonic chúng tôi có đánh giá thêm đó là một cái về điểm về CSA. CSA có nghĩa là trách nhiệm cộng đồng. Sau sáp nhập, Thành phố Hồ Chí Minh mới đứng trước cơ hội bứt phá khi trở thành trung tâm có mật độ khu công nghiệp lớn nhất cả nước với ngành nghề đa dạng và hạ tầng logistics đồng bộ. Đây là nền tảng để mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm công nghiệp hỗ trợ, đồng thời nâng cao năng lực sản xuất, cung ứng với chi phí cạnh tranh. Trong tổng thể đó, đề án phát triển khu Tây Bắc thành phố thành trung tâm khoa học đổi mới và sáng tạo được xác định là trục kết nối chiến lược, phát huy hiệu quả các lợi thế mới của thành phố. Nếu mà chúng ta có một cái khu vực là phát triển công nghiệp và bây giờ chúng ta có thêm được một cái lõi phát triển về học công nghệ, đặc biệt là ngoài các khu vực tòa nhà sẽ là các trung tâm nghiên cứu khoa học, các vườn ươm doanh nghiệp, thì chúng ta còn xây dựng thêm cả gần 200 hecta ở khu vực này sẽ là các khu công nghiệp công nghệ số. Đây là một cái điều kiện rất tốt để sắp tới cho Hội Công nghiệp Công nghiệp Hồ Chí Minh cùng phối hợp với BKMS để chúng ta phát triển cái định hướng này. Thông tin từ Hiệp hội Công nghiệp hỗ trợ, Công ty Đầu tư Tài chính thành phố đã ký kết với 9 ngân hàng, phê duyệt 23 dự án, chuẩn bị giải ngân khoảng 2.000 tỷ đồng vốn vay được hỗ trợ lãi suất từ 50 đến 100%. Khi 3 địa phương sáp nhập làm gia tăng nhu cầu đầu tư, quy mô nguồn vốn này dự kiến tiếp tục mở rộng, trở thành đòn bẩy tài chính quan trọng, thúc đẩy phát triển công nghiệp hỗ trợ trong giai đoạn mới. Thưa quý vị, trước những cơ hội và động lực mới sau sáp nhập, Thành phố Hồ Chí Minh đang dành sự quan tâm đặc biệt và có những chính sách đầu tư mạnh mẽ cho phát triển công nghiệp hỗ trợ nhằm nâng cao năng lực tham gia chuỗi cung ứng và sức cạnh tranh của doanh nghiệp trong nước. Và để làm rõ nội dung này thì phóng viên Trường Giang đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Ngọc Hòa, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh. Xin mời phóng viên Trường Giang. Kính chào ông, cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn với chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới. Thưa ông, sau sáp nhập thì Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có số lượng khu công nghiệp nhiều nhất. Thành phố cũng đang định hướng phát triển công nghiệp phụ trợ. Vậy thì đã có những chính sách nào hỗ trợ cho lĩnh vực này ạ? Thành phố đã có cái chương trình thực hiện cái nghị quyết về cơ chế đặc thù nghị quyết 98 của Quốc hội dành cho Thành phố Hồ Chí Minh, và trong đó Hội đồng Nhân dân thành phố đã có cái nghị quyết 09 về chương trình hỗ trợ lãi suất. Trong đó đối với lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ là nếu đầu tư để xây dựng nhà xưởng, hoặc là đầu tư nhập các máy móc thiết bị, hoặc là đầu tư để nhận chuyển giao các cái công nghệ của các cái chủ thể sản xuất chính, thì đều được tham gia vào trong chương trình hỗ trợ lãi suất này để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp hỗ trợ có điều kiện tiếp cận và mở rộng cái hoạt động và nâng cao cái năng lực cạnh tranh của mình. Sự hỗ trợ này có cả cũ và cả mới. Vậy đâu là điểm nghẽn cần tháo gỡ để chúng ta có thể thực hiện một cách tốt hơn và nhanh hơn? Với cái cơ chế mà cho vay thì chúng tôi đang áp dụng nhiều cái cơ chế linh hoạt. Ví dụ khi doanh nghiệp đầu tư để xây dựng thiết lập nhà xưởng thì doanh nghiệp có thể thế chấp bằng đất đai và bằng chính cái dự án mà phần doanh nghiệp xây dựng lên. Nhưng điều quan trọng nhất chúng tôi quan tâm đó là tính khả thi của dự án. Hoặc là khi doanh nghiệp đã ký được một cái hợp đồng với cái đơn vị đầu ngành, họ cam kết về cái sản lượng, cam kết cái nhu cầu bao tiêu các sản phẩm, chúng tôi còn căn cứ vào cái đơn đặt hàng. Như vậy thì rõ ràng là nếu có một cái cam kết về đầu ra dài hạn và cái quy mô đầu ra như thế nào thì nó sẽ tương ứng đầu vào, cần một cái lượng vốn bao nhiêu, cần một cái quy mô sản xuất như thế nào. Ông đánh giá thế nào về cơ hội của ngành công nghiệp phụ trợ sau khi 3 địa phương sáp nhập? Cơ chế chính sách thì dựa trên cái nền của chương trình kích cầu Thành phố Hồ Chí Minh đã có kinh nghiệm triển khai hơn 20 năm qua. Như vậy chúng ta vừa kế thừa được cái kinh nghiệm của Thành phố Hồ Chí Minh cũ trong chương trình kích cầu, chúng ta kế thừa được cái nguồn lực của thủ phủ công nghiệp Bình Dương, nguồn lực của nền tảng của hạ tầng logistics và cảng biển vân vân, thì chúng ta đồng bộ được các cái giải pháp và nó sẽ giúp cho cái chương trình này triển khai nó có hiệu quả và đi vào chiều sâu. Vâng, xin cảm ơn ông về cuộc trao đổi này. Chúng tôi cũng xin nói thêm là Công ty Tài chính Nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh hiện là đầu mối để triển khai các chương trình hỗ trợ lãi suất cho ngành công nghiệp hỗ trợ của Thành phố Hồ Chí Minh. Dù sau sáp nhập, số lượng doanh nghiệp lớn hơn,
nhu cầu đầu tư trong lĩnh vực cũng tăng theo. Tuy nhiên, nguồn vốn ưu đãi này không giới hạn. Bản thân công ty tài chính nhà nước thành phố cũng là đơn vị có thể bỏ vốn đầu tư nếu các dự án trong lĩnh vực có tính khả thi. Và đây được xem như là bà đỡ cho ngành công nghiệp hỗ trợ của thành phố. Và đến đây thì chương trình xin được kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại quý vị khán giả vào lúc 20 giờ ngày mai trên kênh VTV9.